chữ cái tiếng Việt dành cho các bé mẫu giáo lớn và lớp 1. A. Con cá. Á. Cái cặp. Ớ. Câu cá. Bờ. Quả bóng. Cờ. Con cò. Giờ. Con dê. Đờ. Đồng hồ. E. Quả me. E. Quả khế. G. Con gà. H. Hoa hồng. I. Tivi. K. Cái kéo. L. Con lợn. M. Con mèo. N. Quả na. O. Con ong. Ô. Ô tô. Ơ. Cờ vua. Pờ. Đèn pin. Quờ. Quạt điện. R. Con rùa. S. Con sóc. T. Tàu điện. U. Quả đu đủ. Ư. Quả dưa hấu. V. Con voi. S. Xe máy. Y. Máy bay. A. Á.
giờ, đờ, e, ê, g, hờ, y, k, l, m, n, o, v, s,